Bạn đã bao giờ dừng lại và thực sự từng biết ơn vì mình đã nhận được tiền chưa? Ba mẹ bạn đã cho tiền bạn tiêu vặt và một khách hàng đã trả tiền cho bạn chưa? Một khoản lương hay là một món quà, hay là ai đó đã mời bạn một ly cà phê? Dù bạn có nhớ hay không thì sự thật bạn nhận được rất là nhiều tiền trong đời này. Nhưng chúng ta lại quên đi điều đó. Và bạn biết không, biết ơn những đồng tiền đã từng đến với bạn để giúp bạn kích hoạt được những dòng tiền tài chính trong cuộc sống. Tiền cũng giống như người bạn, nếu bạn chỉ biết nhận mà không có biết ơn thì người bạn đấy sẽ rời đi. Nhưng nếu bạn trân trọng nói lời cảm ơn thì tiền sẽ quay lại với bạn và đến với bạn nhiều hơn bao giờ hết. Hôm nay bạn hãy viết ra 3 lần đã từng nhận tiền dù lớn hay nhỏ và thì thầm: tôi biết ơn vì đã nhận được tiền, tôi xứng đáng được nhận nhiều tiền hơn. Hãy tin, nếu bạn biết ơn mỗi ngày thì dòng tiền của bạn sẽ bắt đầu chảy lại mạnh mẽ. Muốn nhận thêm tiền thì hãy biết ơn những lần đã từng được nhận tiền. Yeah.